Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu với anh em một trong số những sĩ quan mới sẽ xuất hiện ở phiên bản 13.6 trong trò chơi game Warpath của các bạn. Và đây là sĩ quan dành cho các đơn vị hải quân. Chúng ta sẽ cùng xem sĩ quan này có điều gì đặc biệt nhé. Nhưng trước tiên hãy cho mình một like, share và comment động viên đi nào. Còn bây giờ, let's go! Rồi, đây là cái giao diện chào mừng khi các bạn nâng cấp cái phiên bản hiện tại của mình lên 13.6. Thì nó có giới thiệu về một vị sĩ quan dành cho các đơn vị hải quân có tên là La Sirena. Chúng ta sẽ cùng xem nữ sĩ quan này có những cái kỹ năng như thế nào và phù hợp với đơn vị nào nhé. Rồi, ở trong phiên bản này chúng ta sẽ có cả những cái sĩ quan dành cho đơn vị xe tăng nữa. Và nếu như các bạn quan tâm thì hãy xem cái video về giới thiệu phiên bản xem trước 13.6 mình đã làm rồi nhé. Bây giờ sẽ đi chi tiết vào cô nàng này. Đây là cô nàng của chúng ta. Thì để sở hữu được cô nàng này thì các bạn chỉ cần nâng cấp một đơn vị hải quân lên level 80 thì phải, chứ không cần phải mất thêm bất cứ một cái lệ phí nào cả. Ok, mình sẽ nâng cấp thử cho các bạn lên level 30 để chúng ta sẽ cùng nhìn cái bộ kỹ năng của cô nàng này. Trước tiên thì đây là một sĩ quan của thế hệ thứ 5. Bên cạnh với anh chàng đứa con của Thủy Triều này cũng là thế hệ thứ 5. Ok, như vậy là chắc các đơn vị lực lượng hải quân của chúng ta đã có hai cái sĩ quan của thế hệ thứ 5 rồi. Cho nên là với những người chơi ở các máy chủ mới, khi chúng ta bắt đầu tiếp cận các lực lượng hải quân ấy, thì có lẽ là chúng ta sẽ nên lựa chọn những sĩ quan của thế hệ thứ 5 này trước để chúng ta làm mục tiêu thức tỉnh nha. Đấy, rồi cô nàng này là của phe đảng trật tự. Chúng ta có 3 cái thẻ thuộc tính là linh hoạt, chiến đấu ở trên chiến trường và có khả năng sử dụng kỹ năng. Cái thẻ linh hoạt này để gợi ý cho chúng ta rằng cô nàng có thể triển khai được cho bất cứ một đơn vị tàu chiến nào, bao gồm từ tàu ngầm, tàu tên lửa, tàu chiến thiết giáp cho đến tàu sân bay, tàu phòng không hoặc là tàu săn ngầm đều có khả năng triển khai được cô nàng này. Rồi, hãy xem bộ kỹ năng của cô nàng người nhái này có gì đặc biệt nhỉ? Nhìn đẹp quá. Kỹ năng chiến thuật là 8 giây. Sẽ khởi động một ngư lôi tấn công về kẻ địch và gây ra một sát thương kỹ năng sĩ quan 3 lần, mỗi lần là 600 với hệ số 600. Và mỗi một lần này sẽ cách nhau khoảng 0,5 giây. Tức là bình thường các kỹ năng các sĩ quan chúng ta chỉ cần tung chiêu là nó đập ra một quả sát thương rồi, là ăn trọn luôn. Nhưng đối với cô nàng này nó sẽ bắn ra 3 cái quả ngư lôi, nó giống như anh chàng mãnh hổ đạo tặc ấy. 3 quả ngư lôi này nó sẽ mỗi quả nó sẽ khởi động xuất phát với nhau giãn cách 0,5 giây. Đấy, và khi mà sĩ quan này được triển khai ở vị trí sĩ quan phụ trong đội hình thì cái kỹ năng này sẽ được tăng thêm 25% cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan nữa. Kỹ năng thứ hai là kỹ năng dạng cân bằng. Kỹ năng này là tăng cường đòn tấn công thường và đòn kháng của đòn tấn công thường lên 25%. Thì kỹ năng cân bằng này cũng có thể được học cho tất cả các loại tàu chiến luôn các bạn nhé. Một kỹ năng rất tốt nếu như chúng ta chưa có nhiều điều kiện để thức tỉnh cô nàng này thì hãy học tập kỹ năng này để có thể cho các sĩ quan khác học cũng được. Kỹ năng thứ ba là kỹ năng dạng đặc biệt là tăng hỏa lực lên đến 30% và tăng tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công kỹ năng lên thêm 15% nữa. Đấy. Và kỹ năng thứ tư cũng là một kỹ năng dạng đặc biệt là khi mà sĩ quan này tấn công một kẻ địch thì nó sẽ giảm kháng sát thương của kẻ địch đi 10%. Đồng thời tăng kháng của mình lên của cái sĩ quan này lên mà thêm 10% nữa. Giảm kháng địch và tăng kháng của mình. Một kỹ năng rất là đơn giản như vậy thôi. Kỹ năng thức tỉnh là khi các bạn nâng cấp tất cả các kỹ năng này lên level 5 chúng ta có thể đánh thức được cô nàng này. Kỹ năng thức tỉnh là khi mà cái sĩ quan này tung ra một đợt tấn công kỹ năng mà có tỷ lệ chí mạng, xuất hiện chí mạng ấy. Đấy, thì cái sát thương chí mạng đấy sẽ được tăng lên 20% trong 3 giây và có thể cộng dồn được tối đa là 6 lần. Tức là chúng ta sẽ có khả năng là nhận được là 120% sát thương chí mạng của đòn tấn công kỹ năng. Đấy.
Rồi, ở đây thì chúng ta cũng có thêm một cái ô để học kỹ năng. Cái này ô này sẽ xuất hiện ở trong các máy chủ sau này của các bạn. Và chúng ta chỉ có thể mở một khóa, mở khóa một ô thôi đối với lực lượng hải quân nó như vậy. Rồi chúng ta sẽ xem cái hệ thống ở trong trò chơi cái game này gợi ý triển khai cô nàng này như thế nào. Như các bạn đang được nhìn thấy là tàu chiến thiết giáp thì chúng ta cũng có thể sử dụng cô nàng quầy rượu cộng với lại La Sirena của mình. Đấy. Rồi tàu phòng không thì sẽ đi kèm với Surf Strider. Đấy, hoặc là Ti Đồ Phang. Đấy. Rồi là tàu tên lửa. Đấy, cũng là đi với nanh sóng dữ đấy. Đấy. Hoặc là đứa con của thủy triều này. Đấy, tàu sân bay đi kèm với lại Dame Sompra này luôn này. Đấy, tàu ngầm thì đi kèm với đứa con của thủy triều là chuẩn bài rồi. Tàu săn ngầm. Đấy, tàu săn ngầm vẫn là đi kèm với nanh sóng dữ hoặc là anh chàng Surf Strider này. Ok. Đấy, như vậy là cô nàng này khá là đa năng, khá là đa di năng, bởi vì một phần là cô là có thế hệ thứ 5, có thể sử dụng được cho tất cả các loại tàu nữa, nên là khá ổn. Và bây giờ mình sẽ thử sử dụng tượng vàng của mình để đánh thức được cô nàng này cho các bạn xem cái trạng thái thức tỉnh. Hiện tại thì mình đang có khoảng 4.736 tượng vàng, cho nên là cũng khá là thoải mái. Rồi. Và cơ bản là mình cũng không có nâng nhiều tướng, cho nên là các bạn sẽ thấy mình có khá là nhiều tượng vàng là vì vậy. Nhưng các bạn nên nhìn thấy là cái kho tướng của mình nó cũng không có nhiều đâu. Đấy. Ok, như vậy là chúng ta đã có được cô nàng này ở trạng thái thức tỉnh, đang là ở cái trạng thái lặn ở dưới đáy biển các bạn ạ. Nhìn có vẻ lấy hình tượng giống như là một vị giống như là ở Việt Nam chúng ta ấy nhỉ, cũng có một kiểu tướng quân mà cũng người nhái như này ấy nhỉ, mình quên mất tên rồi. Ok, đấy, tướng của mình cũng không có nhiều đâu các bạn ạ. Đấy, tướng này. Đấy nhá. Rồi, bây giờ mình sẽ thử triển khai cô nàng này vào một cái đơn vị tàu đi, để xem là nó sẽ hoạt động như thế nào. Đấy, mình sẽ triển khai vào tàu thiết giáp đi. Đấy, và đưa ra ngoài tấn công thử nha. Để minh họa cho các bạn xem cái khả năng tấn công của cô nàng này với cái kỹ năng chiến thuật ấy thì nó sẽ như thế nào. Đấy, đây các bạn để ý kỹ vào nhá. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bắn ra 3 quả như vậy cơ. 1, 2, 3. Đấy, nếu như các bạn để ý kỹ cái quả tên lửa nó bay ra đấy. 1, 2, 3. Ây da, khả năng là nó đấy, các bạn đang được nhìn thấy cái kỹ năng của cô nàng này thực hiện khi khai hỏa đấy. Đấy, nhìn cái kỹ năng nổ còn lại cũng trông cũng đẹp đấy nhỉ. Ok. Và mình sẽ thử trên một tàu chiến khác của mình là tàu sân bay đi, để cho các bạn nhìn đi. Sẽ thử các trường hợp cho các bạn nhìn trước. Đấy, còn việc kiểm thử cái khả năng tấn công của cô nàng này thì sẽ phải đợi video clip tiếp theo nhé các bạn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ thử khai hỏa xem nào. Một, hai, ba. Đấy. Khi mà bắn, các bạn để ý khi bắn xong nó có cái khả năng là tung ra các đợt sóng ở xung quanh cái điểm tâm bắn đấy nhá. Các bạn để ý kỹ này.
Đấy đấy, thấy nó trào ra chưa? Đó, các bạn sẽ nhìn thấy nó rõ hơn. Đấy, lại trào ra đấy. Ok. Đấy, thì đây là được triển khai trên cái đơn vị tàu của mình mà nó không có được sức mạnh tối đa lắm, cho nên là cái năng lực chiến đấu của nó có vẻ như là sẽ không tốt bằng so với việc các bạn triển khai ở trong các đơn vị tàu chiến thực tế. Tuy nhiên là với những cái gì mà các bạn đang được nhìn thấy, với cái khả năng vận hành và cái hoạt động của kỹ năng sĩ quan như thế này, thì các bạn suy nghĩ như thế nào về cô nàng này? Với cái hệ số nó khá là thấp như thế này thì các bạn nghĩ như thế nào về cô nàng này bây giờ? Mỗi một quả là 600 nhưng mà nhân 3 lên là cũng thành 1.800, nghe nó cũng có vẻ to đấy. Thôi cảm nhận như thế nào thì có lẽ phải đợi các boss hoặc là anh em tham gia chiến trường thực sự ở trên biển thì chúng ta sẽ có những đánh giá tổng quan hơn. Còn đối với những người chơi mà chúng ta không có nhiều điều kiện về tượng vàng thì có lẽ là chúng ta nên tạm dừng cỡ khoảng 1 đến 2 tuần sau khi ra mắt nhé, để chúng ta cùng nghe ngóng xem là có nên đầu tư về cô nàng này hay không. Chứ mình thấy là nó khá là giống với anh chàng mãnh hổ đạo tặc ở đấy. Có lẽ là đây là kỹ năng có lẽ là tốt nhất ở trong của cô nàng này rồi. Còn nếu không thì các bạn cứ chơi cái kỹ năng giảm kháng này để tấn công đánh đông quân chiến ở trên biển, sẽ hỗ trợ cho các tập đoàn quân nó sẽ tốt hơn nhỉ. Đấy. Và cơ bản thì 3 kỹ năng còn lại là ổn, mình chỉ chê mỗi cái kỹ năng này thôi. Đấy. Còn các bạn suy nghĩ như thế nào về cô nàng này và khả năng bắt cặp của cô nàng này với các sĩ quan khác ra làm sao? Nhiều người cho rằng này có thể là bắt cặp được với cô nàng mà tướng quầy rượu này. Đấy, tướng quầy rượu này, bởi vì nó có một kỹ năng tăng tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công kỹ năng sĩ quan lên thêm 30% nữa. Nó sẽ khiến cho sĩ quan của chúng ta có được cái tỷ lệ nó cao hơn, thì đồng nghĩa với việc là chúng ta gây ra sát thương nó tốt hơn. Đồng thời thì cô nàng này nó cũng bắn ra 4 cái quả tên lửa giống như là sĩ quan của chúng ta, đúng không? Sĩ quan chúng ta bắn 3 quả thì cô nàng này bắn 4 quả, nhưng 4 quả này thì hệ số có 450 thôi. Đấy. Còn kia là 3 quả thì là hệ số 600. Nếu mà đứng ở vị trí hàng sĩ quan phụ lại thành hơn nữa nhỉ. Thôi thì nhưng mà cái chính là không phải ai cũng có điều kiện để chơi cái cô nàng tướng quầy rượu của hải quân này. Có lẽ là chúng ta sẽ phải đợi thêm thật. Ok. Rồi, video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây thôi. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video kiểm thử về khả năng tấn công của các sĩ quan liên quan đến cô nàng này. Thì hẹn gặp lại các bạn ở video clip đó nhé. Còn đừng quên thì tham gia chương trình hội viên của Hatch Game để ủng hộ mình nhiều hơn nữa nhé. Goodbye.